Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, theo số liệu của Hải quan Việt Nam tháng 6 năm 2025, kim ngạch xuất khẩu cá tra Việt Nam đạt 194 triệu đô la Mỹ, tăng 13% so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế xuất khẩu cá tra trong nửa đầu năm nay đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2024. Về cơ cấu sản phẩm, cá tra mã S03 chiếm 98% tỷ trọng trong tổng cá tra Việt Nam xuất khẩu sang các thị trường, đạt 997 triệu đô la Mỹ, tăng 11% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, xuất khẩu cá tra phi lê đông lạnh mã HS0304 đạt 821 triệu đô la Mỹ, tăng 11%, tiếp tục là động lực xuất khẩu chính. Xuất khẩu cá tra chế biến mã S16 trong nửa đầu năm nay đạt 26 triệu đô la Mỹ, tăng 48% so với cùng kỳ năm ngoái, chiếm 3% tỷ trọng. Trung Quốc và Hồng Kông tiếp tục chứng kiến tăng trưởng âm về nhập khẩu cá tra Việt Nam trong tháng 6 năm 2025 và cả 6 tháng đầu năm 2025. Tuy nhiên, vẫn tiếp tục khẳng định là thị trường tiêu thụ cá tra số 1 của Việt Nam. Xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc và Hồng Kông trong tháng cuối quý 2 năm 2025 đạt 53 triệu đô la Mỹ, giảm 4% so với tháng 6 năm 2024. Tổng giá trị xuất khẩu cá tra sang thị trường này trong 6 tháng đầu năm nay đạt 249 triệu đô la Mỹ, giảm 4% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu cá tra sang Mỹ trong tháng 6 năm 2025 đạt 34 triệu đô la Mỹ, tăng 23% so với tháng 6 năm 2024. Tổng xuất khẩu cá tra trong 6 tháng đầu năm 2025 sang Mỹ đạt 175 triệu đô la Mỹ, tăng 10% so với cùng kỳ năm ngoái. Sau Mỹ, Brazil tiếp tục chứng minh sức tiêu thụ mạnh mẽ các sản phẩm cá tra đến từ Việt Nam, đặc biệt là phi lê cá tra đông lạnh. Tháng 6 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang quốc gia Nam Mỹ này đạt 16 triệu đô la Mỹ, tăng 111% so với tháng 6 năm 2024. Nửa đầu năm nay, xuất khẩu cá tra sang Brazil đạt 175 triệu đô la Mỹ, tăng 10% so với cùng kỳ năm ngoái. Kính thưa quý vị, ngày 5 tháng 7 năm 2025, tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam tổ chức tại thủ đô của Brazil, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các đại biểu đã chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Công ty Cổ phần Nam Việt Navico và AV09 Commercial Exporter của Brazil trong lĩnh vực thủy sản. Đây là một trong những kết quả cụ thể đầu tiên góp phần thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương hướng tới mục tiêu 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Bên cạnh đó, Việt Nam và Brazil cũng nhất trí đẩy nhanh đàm phán FTA giữa Việt Nam và khối Mercosur, hoàn thiện khung pháp lý về đầu tư, tạo thuận lợi về visa và mở rộng đường bay nhằm tăng cường kết nối doanh nghiệp và kinh tế hai nước trong thời gian tới. Đáng chú ý, Navico là doanh nghiệp tham gia cung ứng trong lô hàng đầu tiên gồm cá tra, cá ba sa và rô phi xuất khẩu chính ngạch từ Việt Nam sang Brazil, một dấu mốc lịch sử trong quan hệ thương mại nông nghiệp giữa hai quốc gia. Xuất khẩu cá tra sang EU trong tháng 6 năm 2025 đạt 13 triệu đô la Mỹ, giảm 15% so với tháng 6 năm 2024. Lũy kế xuất khẩu cá tra sang EU trong nửa đầu năm nay đạt 90 triệu đô la Mỹ, tăng 5% so với cùng kỳ năm ngoái. Hà Lan vẫn là quốc gia nhập khẩu nhiều nhất các sản phẩm cá tra Việt Nam trong khối EU. Lũy kế xuất khẩu cá tra sang Hà Lan trong 6 tháng đầu năm nay đạt 26 triệu đô la Mỹ, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2024. Kính thưa quý vị, thông tin về việc áp thuế đối ứng của Mỹ đang nóng hơn bao giờ hết. Mỹ đã công bố mức thuế mới đối với loạt đối tác thương mại có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8. Việt Nam vẫn đang chờ đợi kết quả đàm phán cuối cùng từ phía chính phủ Mỹ. Trước nguy cơ bị áp thuế đối ứng từ Mỹ, một số doanh nghiệp chuyển sang các sản phẩm chế biến sâu, chất lượng cao để nâng cao giá trị, đồng thời tránh rủi ro bị đội giá sau thuế. Do đó, việc xuất khẩu cá tra sang Mỹ vẫn ghi nhận tăng trưởng so với cùng kỳ năm ngoái, chủ yếu nhờ các đơn hàng từ đầu năm, đặc biệt là các hợp đồng giao hàng ký trước đó nên chưa phản ánh đúng tình hình thực tế của tháng 6. Trên đây là bản tin nhận định thị trường thương mại thủy sản Việt Nam của VASEP. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.